Mỗi lần nấu cái món này mấy anh chị biết là nhìn vô cái gì thấy ngon không ạ? Gỏi rau, đúng rồi đó. Là những cái gỏi rau này em trộn rất là nhiều rau ở trong đây ha. Dạ, để cho cô chú ăn cùng với lại bún cá đó. Nè, ở đây em chuẩn bị sẵn hết nè. Có chả cá Nha Trang ha. Còn ở đây là những cái khứa cá. Dạ, đáng lẽ là cá này là phải gọi là lóc xương, lấy cá phi lê ra đó cho cô chú dùng. Nhưng mà thật sự em nấu số lượng nhiều á, nên không có thời gian, nên khứa ra như vậy. Rồi em hấp với nghệ ha. Rất là ngon, nghệ và sả và gia vị. Có rau niêm đầy đủ hết trơn. Em hy vọng cái món ăn ngày hôm nay sẽ mang đến cho cô chú Nhung Bữa ăn no bụng, ấm áp và đầy tình thương. Và hơn thế nữa giúp được rất nhiều cho các cô chú trong việc điều trị bệnh, tiết kiệm được một ít tiền mua thuốc men và đóng viện phí. Hiện tại em đang gom lịch nấu cho những ngày sắp tới, còn thứ rất là nhiều. Mấy cục vàng mấy anh chị có muốn chung tay cùng em để cho các cô chú có những bữa ăn ngon và chất lượng hàng ngày thì hãy chia sẻ lan tỏa đến tận tay các nhà hảo tâm để chung tay với em thêm vài suất ăn. Dạ em cảm ơn rất là nhiều. Bây giờ em làm những cái suất ăn này để cho các cô chú kịp giờ uống thuốc nha.